còn mặt trời lên rồi ha, không được. Nó nghe nó kêu tiếng. Giờ nó kêu ra khỏi. Đó. Mặt trời lên rồi nhanh, đổ chết luôn. Không phải đâu, gió hột mưa này rớt trên cái lòng đôi nhóc trên này. Ừ. Mưa đúng rồi, lâu quá. Con nào anh Giang? Ủa đang đi luôn hả?
hả con? Ôi, nó về tới luôn cái nào ơi. Xích thì xích chuyên đưa xích thì thấy mấy tàu lá dừa khô không? Có cây dừa, có tàu đưa ngang đó. Đấy. Thấy nó không? Không. Nó đứng luôn kìa. Nên nép đầu qua cái cây dừa mà chỗ con bẹo con treo rồi tới cây dừa bên trái thấy không? Rồi. Nó tàu dừa qua đứng kìa, chưa thấy mồi rất luôn á. Vậy con kìa. Ừ. Đồ cũng rất để ăn rồi. Chưa thấy mồi á. Ngay cội mau kia không? Thấy mẫu rất liền. Nó lặn liều đó. Nó lặn liều đó. Không, liệu em gái. Không, hồi nãy nó cái liều đó. Nhóm tới là mình thấy à. Ừ. Không chừng đứng đó chắc không thấy đâu. Không có hai mọi gì con chó như này. Bên kia con cái gì? Bên tay phải con nữa. Con thì ở giữa đó con không biết. Mua rớt rồi. Đây vừa đây. Chưa thấy nào đâu. Trời có thằng cũng bánh nữa. Mình ra trong này qua bánh thì đạn kia không được. Nó rớt cái gì đâu tiêu rồi. Dạ. Con. Trời con kia cũng bánh quá trời luôn đi. Ừ. Ồ, gì thuốc không? Nãy chú nó đi tới đâu rồi? Hả? Nãy chú nó đi tới đâu rồi? Khúc cầu kinh mà 15 xíu à. Liệu chảnh không nổi. Liệu còn chảnh á.
cái chi liệu cho nó. Gớt. Gì? Con này ai thấy đuôi ban cảnh rồi mày. Gì hả? Ủa thì nó nói gì tới đuôi gì? Trên đầu phải không? Cái đuôi xe đạp ban cảnh rồi mày. Gắt nha hả? Cục không? Không mà thấy nó banh gì nặng hơn. Không biết phải cực không. Ồ, con này đẹp quá trời đẹp Vinh ơi. Con này như rớt luôn. Thôi. Bên kia nó bo luôn kìa Vinh ơi. Con kia nó bo luôn kìa. Con với nó ở đâu rồi? Kìa nó gắt ở giữa kìa, nó bo luôn kìa trời. Nó ở giữa hả? Ừ, nó bo luôn kìa. Hai trống mất bo luôn. Ừ, bo kìa. Bo. Nó qua luôn như này. Này trống khác nữa nè. Đây con kia qua như này. Con kia nó vừa thúc vừa đi qua luôn kìa. Con đang liều phải không? Ừ, con chắc dính này, con này chắc chơi nè. Nó vừa chạy vừa đi vô luôn. Ngó chờ nỉ sung à. Cái đống nó banh chậm nhá ha. Sao đâu mà tùm lum ba con nữa. 3 con lận mà. Ủa sao con nó mấy gụ vô vậy? Ừ, nó gụ luôn đó. Rồi 3 con lại bây giờ không gụ chứ hả? Không. 2 con gụ. Là một con gụ với mồi em hả? Nó qua tới một cân gù hả? Ủa mấy con qua mồi em mà. Ừ thì 2 con qua một cân hết rồi đó. Còn con nó qua một anh nè. Ủa sao 3 con với nhau? Ừ, hôm qua 3 con mà. Con kia qua bán thuốc không? Cái cầu chịu cử với mồi là được rồi. Giống nó đi vô sát mồi em vậy nha. Sao nó kêu. Để ý đó nha. Hết da rồi, ống đâu. Mỗi sự tốt rồi.
Không lấy mấy con này về mà nó chặn cho ta. Con có nghĩ bo rồi đó. Hai cái gan người quận. Gan luôn hả? Con này trên nè. Mà đứng xa thúc không à. Còn con rất xa chứ. Ừ. Đứng thúc không. Con xanh nó gáy gì đó Vinh? Con xanh nó gáy gì đó? Nó không chịu mê mồi rồi. Bỏ luôn. Có gì Vinh ơi? Có gì vậy đó? Cái gì đâu. Không thấy mọi nào nó đâu có gì chứ. Muốn bo nó kìa, nó bo kia kìa. Hai con bo lộn Vinh ơi. Hai em gọi nó bo lộn mà kìa. Đổi bằng ngộ. Hai con này chắc họ đã lộn luôn. Đang bắn con rớt con. Cái con đó hả? Đang đi chơi. Ủa con nào rớt đi sao? Nhìn đâu. Đá luôn, đá luôn. Nó còn không đá lại. Đá còn nóng chị không biết chơi nổi. Ừ. Thì dắt cháu bắt hai máy này. Đây con. Nhảy vô gạt anh. Con chó lăn lăn sợ. Có màu gì? Chó vàng kìa, anh nhìn chó mổ kìa. Đi lên đầu cái vừa anh tránh vừa con cho nó vừa đụng cho. Có bông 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 hả? Chó vàng đang có đi. Đang chó vàng nó đi quay ra đấy. Hai. Anh cho con mà.
Thương thả cái nào Vinh. Chạy vô. Con chó đâu Vinh ơi. Vô. Tính cách chụp mé mình không bay qua ha. Ông nào ông đi ra trời. Hú ổng. Nói ổng đi. Con gài cu cái chú ơi. Phải mẹ chân. Nó. Trời ơi. Cơ hội ổng có làm đây không? Dạ Vinh. Chú có làm đây không chú? Bay lên hết rồi. Được.